hãy tưởng tượng bạn có một chiếc bình hoa đẹp trang trí phòng khách. Và nó không chỉ là một chiếc bình, đây là một tác phẩm sứ chính hãng được vẽ tay vào thế kỷ 19, được tạo ra ở tỉnh Satsuma, Nhật Bản. Một ngày nọ, con chó của hàng xóm lẻn vào vườn nhà bạn, đi vào phòng khách và nhảy lên vì phấn khích, đẩy đổ chiếc bình, làm vỡ nó thành nhiều mảnh. Bạn rất đau khổ vì chiếc bình hoa là một trong những vật trang trí có giá trị nhất của bạn. Và bây giờ nó đã bị phá hủy. Nhưng người hàng xóm của bạn, tình cờ là một trưởng lão người Nhật, đã đề nghị giúp đỡ. Bà dùng sơn mài vàng để cẩn thận vá lại những mảnh vỡ của chiếc bình. Kết quả, chiếc bình đã được sửa chữa, nhưng vết nứt vẫn còn hiện rõ. Các đường màu vàng làm nổi bật sự kiện bị phá vỡ và được sửa chữa, nó đã trở thành một phần vẻ đẹp của nơi này. Nghệ thuật sửa chữa đồ gốm bị vỡ bằng sơn mài vàng được người Nhật gọi là kintsugi. Nhưng kintsugi không chỉ là một kỹ thuật hay phương pháp để sửa chữa đồ gốm bị vỡ. Có một triết lý sâu sắc ẩn chứa đằng sau nó. Về bản chất, kintsugi quan tâm đến những điều như trân trọng sự không hoàn hảo, chấp nhận tính phù du và trân trọng những thứ đã bị vỡ và đầy sẹo. Thông qua những ý tưởng triết học cơ bản này, kintsugi trở thành ẩn dụ cho cách chúng ta tiếp cận cuộc sống và khiến chúng ta tự hỏi liệu thái độ của chúng ta đối với những khiếm khuyết được nhận thức trong cuộc sống có thể thay đổi theo hướng tốt hơn hay không. Xét cho cùng, khi nhìn vào khuynh hướng tự hoàn thiện và hoàn hảo hiện nay, chúng ta không phải đang sống trong một xã hội bị ám ảnh bởi sự hoàn hảo sao? Hơn nữa, phản ứng chung của chúng ta đối với những thứ hỏng không phải là vứt nó đi thay vì cố gắng sửa nó, chưa nói đến việc trân trọng sự hỏng hóc của nó, sao? Có phải chúng ta quá bận tâm đến việc che giấu vết sẹo thay vì mang chúng theo mình một cách đầy tôn nghiêm không? Nhưng việc đặt câu hỏi về thái độ của chúng ta đối với những khuyết điểm, sự đổ vỡ và sự không hoàn hảo sẽ trở nên thú vị hơn nếu chúng ta áp dụng nó vào cuộc sống. Hầu hết chúng ta đều mang trong mình gánh nặng của quá khứ, bao gồm cả những vết sẹo, đôi khi có thể nhìn thấy, mà chúng ta có được trên đường đời. Và thậm chí trong thời đại ngày nay, sự đổ vỡ trong cuộc sống của chúng ta vẫn có thể thấy rõ, và sự vỡ mộng ấy của chúng ta, có thể nói như vậy, đã ăn sâu vào bản chất của chúng ta. Sự tàn phá của thời gian để lại dấu ấn, vết sẹo, vết nứt và vết nối do hư hỏng và sửa chữa liên tục. Và chúng ta thường cố gắng che giấu những khuyết điểm này. Kintsugi không che giấu lịch sử đổ vỡ. Nó làm nổi bật nó, biến nó thành một nét đẹp chứ không phải là thứ gì đó cần phải che giấu. Video này khám phá khái niệm kintsugi của Nhật Bản và cách một cuộc sống tan vỡ, đổ vỡ có thể tươi đẹp như thế nào. Kintsugi là gì? Kintsugi có nghĩa là mối ghép vàng trong tiếng Nhật. Theo các nhà sử học, ý tưởng này xuất hiện vào cuối thế kỷ 15 như một giải pháp thay thế cho việc sửa đồ gốm bằng ghim kim loại. Người ta thường tin rằng khi tướng quân Ashika Yoshima làm vỡ chiếc bát đựng trà yêu thích của mình, ông đã không hài lòng vì cách sửa chữa không đẹp mắt, sử dụng ghim kim loại, và do đó đã ra lệnh cho các nghệ nhân nghĩ ra một giải pháp tốt hơn. Và thế là họ quyết định sử dụng sơn mài vàng, một ý tưởng đã làm nảy sinh ra nghệ thuật kintsugi. Sự thay đổi từ việc sử dụng kim bấm kim loại sang sơn mài vàng không chỉ đơn thuần là vấn đề thẩm mỹ. Phương pháp này đã tạo nên một cuộc cách mạng về cách chúng ta nhìn nhận thiệt hại và sửa chữa. Thay vì coi đồ vật bị vỡ là vô dụng và không có giá trị, kintsugi cho phép chúng ta xem những vết nứt như một chương khác trong cuộc đời của đồ vật. Những đường khâu màu vàng kể lại khả năng phục hồi và lịch sử của vật thể, cụ thể là nó đã bị vỡ. Ta có thể nói rằng qua sự kiện này, vật thể đã có được tính cách, nó đã chịu đựng được gian khổ và giờ đây mang trên mình những vết sẹo một cách kiêu hãnh và đẹp đẽ. Kintsugi cũng liên quan đến các khái niệm triết học khác của Nhật Bản mà chúng ta sẽ tìm hiểu sau trong video này. Nghệ thuật kintsugi đã phát triển theo thời gian và lan rộng ra ngoài Nhật Bản, truyền cảm hứng cho các triết gia và nghệ sĩ trên toàn thế giới. Kintsugi đề cập đến nhiều chủ đề như sức hấp dẫn của sự tan vỡ và chữa lành, tôn trọng quá khứ và cách mà những sai sót thực sự có thể làm tăng giá trị và vẻ đẹp thay vì phá hủy chúng. Do đó, đồ gốm theo phong cách kintsugi đã trở nên vô cùng phổ biến trong những năm qua. Nhưng đủ rồi với lịch sử của kintsugi. Đã đến lúc suy ngẫm về khái niệm này như một triết lý và cách nhìn nhận thế giới, bằng cách sử dụng một ví dụ thú vị gần gũi với tôi và khám phá những ý tưởng triết học liên quan. Wabi Sabi. Một trong những ý tưởng cơ bản của kintsugi là khái niệm Wabi Sabi, được giải thích một cách thông thường là gì hoàn hảo trong sự không hoàn hảo. Wabi Sabi bao hàm sự trân trọng sự không hoàn hảo của vạn vật, chịu tác động của thời gian và chịu sự chi phối của thiên nhiên. Ví dụ, đồ gốm cổ kể cho chúng ta một câu chuyện. Có thể có những dấu hiệu hao mòn cho thấy lịch sử của nó.
Khi áp dụng phương pháp Kintsugi, các vết nứt được tô điểm bằng lớp sơn mài vàng sẽ làm nổi bật sự thật rằng sản phẩm đã bị vỡ và được sửa chữa. Tương tự như vậy với chiếc vali màu vàng của tôi, nó sạch sẽ khi tôi mua nhưng giờ đã bị hư hỏng, điều này cho thấy nó đã đi qua 9 quốc gia và lên nhiều chuyến bay. Và chẳng phải điều tương tự cũng đúng với khuôn mặt của mọi người, những nếp nhăn và vết sẹo nói với chúng ta như thể chúng đang cố gắng kể cho chúng ta nhiều câu chuyện cuộc sống, trải nghiệm và những lời răn dạy sâu sắc khiến chúng trở nên đáng chú ý đến vậy sao? Có điều gì đó bị hỏng, mục nát, không hoàn hảo. Ý tưởng rằng nó đã vượt qua được thử thách của thời gian. Chịu đựng được sức mạnh của thiên nhiên và là một người quan sát lặng lẽ của môi trường luôn thay đổi và có lẽ nhiều người đã chạm vào, sử dụng và thậm chí trân trọng nó khiến cho vật thể đó trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Trong video trước về Wabi Sabi, tôi đã trích dẫn lời triết gia khắc kỷ Marcus Aurelius, người đã mô tả vẻ đẹp của sự mục nát trong thiền định của mình. Chúng ta nên nhớ rằng ngay cả sự vô tình của thiên nhiên cũng có nét quyến rũ riêng, sức hấp dẫn riêng. Cách ổ bánh mì nứt ra ở phía trên trong lò nướng. Những đường gờ chỉ là sản phẩm phụ của quá trình nướng, nhưng lại rất hấp dẫn, chúng khơi dậy sự thèm ăn của chúng ta mà không cần biết lý do. Hoặc quả sung chín bắt đầu nứt ra. Và những quả ô liu sắp rụng, cái bóng của sự mục nát mang lại cho chúng một vẻ đẹp đặc biệt. Mononou. Một khái niệm khác của Nhật Bản liên quan đến thực hành Kintsugi là Mononou. Mononou có thể được dịch một cách lỏng lẻo là sự đồng cảm với mọi thứ, cụ thể là tính chất phù du của những thứ này. Này, ngay cả bức tranh Mona Lisa cũng đang tan rã, Tyler Durden nói sau khi người kể chuyện bị mất một chiếc răng. Một tuyên bố đơn giản như vậy thực sự rất sâu sắc, nhắc nhở chúng ta rằng ngay cả những thứ chúng ta coi là trường tồn và vĩnh cửu cuối cùng cũng sẽ biến mất. Do đó, nghệ thuật Kintsugi đóng vai trò như một lời nhắc nhở khác về tính vô thường của vạn vật. Rằng đồ gốm, giống như mọi thứ khác, đều chịu sự tác động của sức sáng tạo cũng như sức hủy diệt của số phận. Mọi thứ đều đến rồi đi. Thủy triều không bao giờ ngừng dâng lên. Tất cả những gì đã từng tồn tại rồi cũng sẽ bị hủy diệt. Trong trường hợp của Kintsugi, đồ gốm được tạo ra rồi vỡ tan, điều này đóng vai trò như một phép ẩn dụ cho mọi sự vật tồn tại. Một vẻ đẹp nội tại nhất định sẽ xuất hiện trong những sự vật hoặc tình huống khi chúng ta nhận ra rằng chúng cuối cùng sẽ kết thúc. Nhận thức về tính vô thường. Tính độc đáo của chính điều đó tại chính thời điểm đó, làm tăng thêm sự trân trọng của chúng ta dành cho nó. Suy cho cùng, nó chỉ thoáng qua và thời gian để ở trong nó cũng rất ngắn. Ngoài việc trân trọng những gì thoáng qua, Mononou còn ám chỉ nỗi buồn nhẹ nhàng gợi lên bởi sự trôi qua của mọi thứ. Tôi đã trải nghiệm điều này một cách rất rõ ràng cách đây nhiều năm khi tôi chuyển từ giai đoạn này sang giai đoạn khác của cuộc đời, nằm trong rừng ở rìa thành phố vào một buổi chiều cuối hè tháng 9, tưởng tượng về tất cả những mùa hè lễ hội và những đêm say sưa. Vui vẻ ở trung tâm thị trấn, nhiều mối quan hệ xã hội thoáng qua và nỗi đau khổ, các sự kiện chủ yếu đã tan biến theo thời gian, nhưng vẫn còn vang vọng trên bầu trời xa xăm phía trên những hàng cây. Có điều gì đó đẹp để về những sự kiện, cả tốt lẫn xấu, trở thành ký ức, dần dần chìm vào quên lãng trong tâm trí chúng ta. Một thứ gì đó như bài hát hay mùi hương có thể gợi lại những ký ức như vậy, nhiều trong số đó rất đau đớn nhưng lại tạo thành một phần không thể thay thế trong bản giao hưởng cuộc sống của một người. Những hồi ức đau đớn này, những cơn hoài niệm này, những khao khát về những gì đã qua, chính là những nốt la thứ, những nhịp điệu phức hợp và cảm xúc thô sơ, không chủ ý của giọng ca sĩ. Vậy, khi chúng ta nghĩ về vẻ đẹp, điều gì tạo nên vẻ đẹp? Điều này tốt hay xấu? Hay là cả hai? Chẳng phải bi kịch chính là thứ tạo nên vẻ đẹp đích thực sao? Sơn mài vàng. Hãy tưởng tượng bạn là một chiếc bình vỡ nhưng vẫn còn sức sống. Bạn sẽ thực hiện việc này thế nào? Bạn có dành phần đời còn lại để cố gắng trở nên hoàn thiện bằng cách che giấu những vết nứt và vết bầm tím không? Bạn sẽ chỉ nằm đó, chờ ai đó lau sạch bạn và ném bạn vào thùng rác sao? Hay bạn sẽ chấp nhận những vết nứt và khuyết điểm khác của mình và trân trọng chúng vì chúng thể hiện con người thật của bạn, kể câu chuyện không phải về một người hoàn hảo mà là về một người đã từng sống. Sau vụ tấn công khủng bố ngày 11 tháng 9, một cuộc tranh luận quan trọng về tương lai của khu vực tâm điểm đã diễn ra. Nhà phát triển Larry Silverstein, người có hợp đồng thuê khu phức hợp Trung tâm Thương mại Thế giới, nhấn mạnh đến việc xây dựng lại không gian văn phòng thương mại đã bị phá hủy. Ông thậm chí còn cân nhắc đến việc xây dựng lại tòa tháp đôi theo bản sao chính xác, điều này sẽ khôi phục lại vết thương mà không để lại sẹo như thể chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nhưng theo thời gian, các bên đã nhất trí rằng nên kết hợp việc tưởng niệm và xây dựng lại. Dẫn đến sự ra đời của Đài Tưởng niệm và Bảo tàng 11, chính cùng với các tòa nhà chọc trời mới, bao gồm Trung tâm Thương mại Thế giới 1, còn được gọi là Tháp Tự do. Tôi vừa đi du lịch đến thành phố New York gần đây. Sau khi đến thăm Đài Tưởng niệm 11, tôi nhận ra rằng nơi này khá phản ánh triết lý của Kintsugi.
Những bức ảnh tôi chụp này cho thấy những khoảng trống còn sót lại của tòa tháp đôi. Chúng được biểu tượng bằng hai hồ nước đổ và một hố dường như không có đáy. Xung quanh những khoảng trống này, tên của tất cả những người đã thiệt mạng trong vụ tấn công đều được khắc trên đó. Vì vậy, những vết sẹo không bị xóa bỏ mà được chấp nhận và biến thành một dấu mốc mạnh mẽ. Đài tưởng niệm này, cùng với Trung tâm Thương mại Thế giới 1, thậm chí cao hơn cả tòa tháp ban đầu, chúng ta có thể thấy lớp sơn mài vàng tượng trưng cho sự đổi mới và khả năng phục hồi, đồng thời làm nổi bật và thậm chí tô điểm thêm những vết sẹo. Từng là một trung tâm thương mại sôi động, những vết sẹo do sự phá hủy đã trở thành nơi tưởng nhớ, đoàn kết, sức mạnh và tinh thần bền bỉ của thành phố. Địa điểm này có một câu chuyện để kể. Một phần rất quan trọng trong lịch sử của quốc gia, một sự kiện đã thay đổi thế giới mãi mãi. Truy cập trang web này khiến tôi nổi da gà. Chúng ta có thể tìm thấy vẻ đẹp trong những vết sẹo. Như Tyler Durden đã nói, tôi không muốn chết mà không có vết sẹo nào. Chỉ sau thảm họa, chúng ta mới có thể hồi sinh. Và, như Marcus Aurelius đã mô tả, có một sức hấp dẫn trong sự vô tâm của thiên nhiên, cách mà nó để những sáng tạo của mình mục nát và bị số phận làm hư hại. Sự tan vỡ trong cuộc sống của chúng ta bởi những ý thức tàn nhẫn của số phận. Sự tan vỡ của những giấc mơ, nhiều bi kịch bất ngờ, và cách mà nó, như Schopenhauer đã nói, hứa hẹn rất nhiều nhưng sau đó thực hiện rất ít thường làm chúng ta bối rối. Sau đó, chúng ta nhìn lại những vùng đất hoang tàn mà chúng ta gọi là lịch sử cá nhân, so sánh chúng với những kỳ vọng hấp dẫn về tương lai mà chúng ta từng có khi còn trẻ trước khi bước xuống vực thẳm để trưởng thành, và nghĩ rằng, đây không phải là những gì tôi tưởng tượng. Việc vật lộn với sự hỗn loạn của thời gian đã để lại những vết sẹo. Có thể là nếp nhăn quanh mắt, khuôn mặt khắc khổ, hoặc có thể là mất đi đôi chân do chiến tranh. Nhưng thông thường, những vết sẹo này nằm bên trong chúng ta, trong sinh lý, trong chứng nghiện, trong cách chúng ta suy nghĩ, hoặc trốn tránh đồng loại, và phản ứng theo cảm xúc. Vậy, chúng ta phải làm gì với tất cả sự tan vỡ này? Liệu chúng ta có vứt bỏ những tàn tích của quá khứ chỉ vì coi đó là một cuộc sống sai lầm, tồi tệ và lãng phí không? Chúng ta có coi quá khứ đau thương, bi thảm là điều gì đó ghê tởm và phải mãi mãi che giấu, được che phủ bởi một lớp dày như nó nên là không? Hay chúng ta dám chấp nhận nó, thậm chí nhìn thấy vẻ đẹp trong đó và sử dụng nó như một nguồn sức mạnh phục hồi và phát triển bản thân? Và chúng ta có thể để vết sẹo trở thành sức mạnh của mình, sử dụng chúng như con đường chữa lành. Minh chứng cho kinh nghiệm, thử thách cần vượt qua và cánh cửa dẫn đến sự đồng cảm và lòng trắc ẩn đối với những người có số phận tương tự hoặc, như Schopenhauer gọi họ, là những người đồng cảnh ngộ của chúng ta không? Chẳng phải đỉnh cao của cái đẹp không chỉ là chữa lành sự tan vỡ của chính mình, mà còn dùng nó để nâng đỡ người khác sao? Vẻ đẹp tan vỡ. Vậy, một cuộc sống tan vỡ, đổ vỡ có thể tươi đẹp được không? Tôi nghĩ là có thể, mặc dù có thể không phù hợp với tất cả mọi người và có thể còn tùy thuộc vào hoàn cảnh cá nhân của mỗi người. Theo quan điểm biểu tượng của Kintsugi, cách chúng ta xử lý các mảnh vỡ sẽ quyết định liệu chúng ta có thể tạo ra thứ gì đó đẹp để từ chúng hay không. Hoặc có lẽ, sự đền bù thậm chí không cần thiết để những vết nứt và vết sẹo của chúng ta lộ ra. Chỉ cần suy ngẫm về nghịch cảnh của cuộc sống, không phải là vô giá trị mà là những thất bại và nước mắt được sâu lại bằng một sợi chỉ vàng. Có thể đủ để thấy được sức hấp dẫn của nó. Nhưng tôi cho rằng, cuối cùng thì vẻ đẹp vẫn nằm trong mắt người ngắm. Vậy, bạn nghĩ sao? Bạn có đồng cảm với khái niệm tìm thấy vẻ đẹp trong sự tan vỡ không? Và bạn có trải nghiệm cá nhân nào phản ánh những ý tưởng triết học cơ bản của Kintsugi không? Hãy cho chúng tôi biết trong phần bình luận. Cảm ơn các bạn đã xem.